Hi, chào mừng quay trở lại với 9S Gaming. Dạo gần đây thì mình thấy nhiều người rất hay hỏi về cách cài đặt và điều khiển máy bay trong chiến trường Battlefield 5. Vì vậy, hôm nay mình đã quyết định làm một video chỉ để cho anh em cách cài đặt để có thể điều khiển máy bay tốt hơn. Và mình cũng nói trước rằng, bởi vì đây là cài đặt mà bản thân mình đã tìm tòi và học hỏi, và biết đâu nó có thể giúp anh em đúng không ạ? Cơ mà nếu như anh em cảm thấy không hợp thì có thể bỏ qua nhé. Việc đầu tiên, mình muốn nhắc nhở cho anh em biết rằng việc điều chỉnh DPI của chuột có thể điều khiển máy bay và cân bằng nó trong trò chơi, và bạn không nên để con chuột ở DPI quá cao. Còn về mức DPI có thể điều khiển máy bay dễ dàng hơn, nó ở vào tầm 500 đến 800, và mình cũng khuyên anh em nên để DPI ở mức 500. Sau đó khi việc lái máy bay đã trở nên thuần thục thì hãy nâng DPI cao dần lên để cảm thấy phù hợp với bản thân. Còn nếu khi vừa mới bắt đầu anh em đã để DPI quá cao thì sẽ như thế này đây. Ok, tiếp đến hãy vào phần Option nhé. Ở mục này chia ra làm 5 phần cài đặt khác nhau. Đầu tiên là Control. Bạn hãy vào mục Basic, sau đó lăn chuột xuống V2. Và ở mục đầu tiên là V2 Mount Aim Sensitivity, hãy kéo nó xuống 15% nhé. Còn ở mục tiếp theo, hãy kéo lên 100%. Còn lại tất cả thì hãy để mặc định theo trò chơi nhé. Tiếp đến anh em hãy nhấp qua phần Advanced, kéo chuột xuống phía dưới và tìm mục Plan Control Sensitivity. Và nếu chưa thấy nó kéo lên 150% thì hãy kéo lên đi nhé. Tiếp đến anh em thoát ra ngoài, vào phần Gameplay, Advanced, tìm mục Plan J Camera Roll và hãy tắt nó đi nhé. Và để giải thích tại sao anh em nên tắt mục này đi để cho mọi người dễ hiểu nhé. Trong không chiến, nếu như mọi người không tắt nó thì việc truy đuổi đối thủ sẽ trở nên rất khó khăn. Và trong trường hợp bạn bị kẻ địch truy đuổi thì việc trốn chạy cũng sẽ trở nên dễ dàng hơn. Đó là chưa kể đến việc tất cả những kỹ năng từ cơ bản đến nâng cao trong không chiến đều phải tắt mục này đi mới có thể thực hiện được nhé. Có thể trước đây anh em đã vào game và đã quen với việc lái máy bay mà không tắt nó, nhưng tớ khuyên thật nhé, để có thể trở thành người chơi giỏi không chiến, bạn hãy tắt nó và tập lại ngay từ đầu đi nhé. Tiếp theo là phần quan trọng nhất, đó là cài phím. Sau khi vào phần Pilot, bạn hãy kéo chuột xuống, thay đổi Pick Up thành nút cách và Pick Down thành nút Control nhé. Tiếp theo bạn hãy kéo xuống Free Lock và nhanh chóng thay đổi nó thành nút C. Sau đó bạn hãy liếc mắt sang phía bên phải, ở phần chuột hãy đổi thành chuột phải nhé. Còn về việc tại sao phải làm như vậy thì mình sẽ giải thích rõ hơn sau phần cài phím cho mọi người dễ hiểu. Có một số bạn đã từng kể rằng trong lúc không chiến và bị kẻ địch truy đuổi, trong lúc đang luống cuống thì lỡ tay bấm nhầm nút E, và thế là thay vì đang chạy trốn thì bạn lại nhảy con mẹ nó ra khỏi máy bay. Vì vậy anh em cũng nên đổi nút này đi nhé. Ở mục File, vì chúng ta đã đổi Pick Up thành nút cách nên cũng cần phải thay đổi nó thành nút khác. Cái này thì anh em cài đặt phím nào cũng được, miễn sao đừng trùng với các phím đã cài đặt ở trên là được. Còn bây giờ để mình giải thích cho anh em hiểu tại sao lại phải cài đặt nút C cho hai mục Free Lock và Cha Camera. Thì Free Lock có nghĩa là nhìn tự do khi bạn đang ở chế độ buồng lái, còn Cha Camera là thay đổi góc nhìn bao quát từ chiếc máy bay sang chế độ buồng lái. Và khi bạn đã cài nút C cho cả hai mục thì cách sử dụng sẽ như sau. Lúc này khi muốn thay đổi góc nhìn vào chế độ buồng lái để nhắm bắn thì bạn chỉ cần nhấn nút C. Còn nếu như bạn muốn quan sát bầu trời cũng như mặt đất xung quanh mình thì bạn chỉ cần nhấn và giữ nút C và quay chuột về hướng cần nhìn là bạn có thể quan sát một cách dễ dàng xung quanh máy bay. Rất tiện lợi phải không ạ? Tiếp theo còn một việc nữa, đó là sự thay đổi ở Review từ chuột giữa thành chuột phải. Thì bản thân mình thấy rằng để nhìn ra phía sau lưng máy bay thì việc nhấn chuột phải nó sẽ dễ dàng hơn là chuột giữa, đúng không ạ? Vậy là đã xong phần cài đặt. Tiếp theo các bạn hãy vào ngay trường huấn luyện để lái thử máy bay xem dễ dàng hơn không nào. Ở video tiếp theo mình sẽ chia sẻ cho các bạn những kỹ năng cơ bản về việc không chiến nhé. Và nếu các bạn thấy hay thì hãy giúp mình like, subscribe để nhận được thông báo về những video lần sau nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.